Cùng mình mở màn chuyến du lịch đầu năm, đi ăn buffet hải sản, trải nghiệm khách sạn onsen chỉ với giá 8.000 một người. Nếu lái xe từ Tokyo sử dụng cao tốc thì chỉ mất khoảng gần 2 tiếng, hoặc mọi người có thể lựa chọn đi tàu hoàn toàn ok nhé. Check view đáng đồng tiền trên này. Ở khu này có tượng Phật cực kỳ nổi tiếng, ấp ủ dự định đến đây từ rất lâu rồi mà giờ mới có dịp ý. Sau khi tham quan khu tượng Phật hết gần nửa ngày thì mình đi thẳng về khách sạn. Đây là kiểu quần thể khách sạn onsen, phòng ở đây rộng cực kỳ luôn ấy, đi cả một gia đình 4-5 người, vô tư view nhìn ra biển cực kỳ đẹp nha. Giờ là mình bắt đầu đi thay yukata để tắm onsen. Bồn tắm ở đây kiểu lộ thiên ấy, vừa đẹp vừa chill. Và giờ là tiết mục mình mong ngóng nhất ngày hôm nay, đó là đi ăn buffet hải sản. Ui nhìn mê chưa, ai nghiện ăn hàu thì đến đây đúng là thiên đường rồi còn gì nữa. Tiếp theo là loại cá sashimi mà mình thích nhất, đó là cá beri chia buồn với ai không ăn được đồ sống nha. Em cá này vừa béo béo ngậy thơm thơm dễ ăn cực kỳ luôn. Còn đây là kiểu sukiyaki này, chơi với trứng sống ăn hợp dã man. Rồi là 7749 các loại sashimi sushi, các thể loại món mặn khác nữa. Trong quần thể khách sạn này còn có cả khu chơi game này, karaoke, rồi là onsen, ăn uống nghỉ dưỡng tắm biển chỉ với 8.000 một người một ngày mà mọi người có thể trải nghiệm hết tất cả mọi thứ như thế thì có bị rẻ quá không? Để mà so sánh, nếu không có đủ thời gian để về Việt Nam chơi dài ngày thì mọi người rất nên thử cái khách sạn onsen kiểu như thế này nhá. Vừa khá là gần Tokyo, đi lại rất dễ dàng, và dành cho ai bận rộn thì đi khoảng 2 ngày 1 đêm như thế này là vừa đẹp. Nếu biết tìm tòi để chọn chỗ chơi thì mình thấy du lịch Nhật Bản không hề đắt đâu, nhất là với thời điểm ma năng thấp như thế này thì đi du lịch nước